Xin chào quý vị, đáng lẽ ra hôm nay đây sẽ là clip review mẫu sản phẩm này. Nhưng có một mẫu sản phẩm khác vừa mới ra đời và vừa mới cập bến về Việt Nam hot hơn, cho nên nó sẽ phải nhường sống cho mẫu sản phẩm khác. Và mẫu sản phẩm đó là gì? Các bạn hãy xem nhé. Đây, mẫu sản phẩm của chúng ta. Đây chính là mẫu Voltron, hãng sản xuất là Titan Power và nó được đặt theo tên, một cái tên không chính thức để né bản quyền đó các bạn, là King of Beat. Nhưng nhìn vào thì chúng ta biết được nó là Voltron Goleon hay Dũng sĩ Hetman rồi các bạn ạ. Và mặt sau của hộp sẽ cho chúng ta thấy được cái khả năng action của nó và cái logo của hãng là các bạn, TB là Tiêu Phong, là Titan Power như thế này. Và mẫu sản phẩm này tôi nói với các bạn là cái giá về đến đây là tầm khoảng 2,8 triệu cho tới 3 triệu tùy nơi các bạn order. Và các bạn biết không, mẫu sản phẩm này là do một người Hàn Quốc design nên, và họ có làm ra một cái con cao cũng tầm khoảng 27-30 cm. Tuy nhiên nó chỉ là resin kit thôi, được sơn rất là đẹp, nhưng nó là fit tĩnh đứng một cục à. Còn cái hãng Titan Power này nó đã lấy cái phiên bản đó về và nó đã hack ra hàng loạt phiên bản này, và nó có thêm khớp, thêm đèn led này nọ các kiểu nữa, và được bán với cái giá khá là rẻ và đại trà. Còn cái mẫu sản phẩm resin kit của con Hàn Quốc làm ra đó các bạn thì nó không có action được, nó chỉ là fit tĩnh thôi, và được bán với một cái giá rất là hết hồn, đó là 30 mấy triệu đó các bạn, 30 mấy triệu chưa ship. Còn đây nó hack ra và nó bán với một cái giá rất là đại trà, chỉ có 2,8 triệu cho tới 3 triệu thôi. Ok, không dông dài nữa, bây giờ tôi sẽ khui ra nhé các bạn. Vì bản thân tôi thì tôi cũng rất là nôn. Và các bạn biết không, mẫu sản phẩm này là bạn của tôi mua và cho tôi mượn review đó các bạn, vì hàng của tôi order vẫn chưa về tới Việt Nam. Và đây, mẫu sản phẩm của chúng ta được để trong một cái khay có dán băng keo nè các bạn, hoàn toàn mới. Và ta sẽ phải cắt nó ra. Và cắt ra rồi thì chúng ta sẽ mở cái nắp này ra. Bên trong của chúng ta là như thế này nè các bạn, rớt ra hết. Chúng ta sẽ có hai cái lưỡi kiếm nhỏ như thế này. Đây, hai cái lưỡi kiếm nhỏ, nó tương tự như là hai cái lưỡi kiếm ở trong phiên bản Sword of Chogokin vậy đó các bạn. Và có thể ghép lại với nhau như thế này, tùy chúng ta sử dụng mà thôi, không thể tách ra. Và để qua một bên các bạn nhé. Và tiếp đến là cái cây kiếm gọi là gươm ánh sáng, ở Việt Nam gọi là gươm ánh sáng đó các bạn. Khá là to và nó có cách điệu nó khác một chút so với cây gươm ánh sáng phiên bản gốc, và nó sẽ không có cái độ choàng qua cái nắm tay cầm đó các bạn. Nó chỉ như thế thôi, nhìn cũng rất là đẹp các bạn, mạ xi bóng loáng như thế này. Bên cạnh đó chúng ta sẽ có một cái đây là cái khiên, và bên cạnh ta sẽ có một cái bịch như thế này, và bên trong bịch ta thấy có một vài chi tiết, tôi sẽ mở ra để xem nhé. Trước tiên hết là một cái card bằng nhựa và in hình rất là đẹp. Mặt sau chữ tàu không à các bạn, có lẽ đây là địa chỉ để chúng ta liên hệ đặt hàng này nọ các kiểu. Và chúng ta sẽ có một cái tờ giấy này, chắc là tờ hướng dẫn rồi. Ok, đúng là như vậy luôn. Hướng dẫn nè, hướng dẫn mở đèn led nè các bạn. Nó có những cái nút nằm ở bên trong cái vòm họng của các con sư tử và đằng sau cái đầu của sư tử Đại Mãnh Sư, và cho chúng ta thấy được cái công dụng của hai cái bạc này là như thế nào. Đây các bạn, cái này nhìn thì các bạn biết được rằng đây chính là cái tay cầm của cái khiên, và chúng ta sẽ gắn như thế này nè các bạn. Tuy nhiên nó hơi bị lỏng một chút. Và cái chi tiết này là dùng để kết nối gắn cái phần vũ khí vào cái sau lưng của Voltron đó các bạn. Một chút tôi sẽ giới thiệu kỹ hơn về hai cái chi tiết này các bạn nhé. Bây giờ không dông dài nữa, chúng ta sẽ bắt đầu khám phá tới cái mẫu sản phẩm chính của chúng ta. Và đây, mẫu sản phẩm chính của chúng ta, Voltron. Ở đằng sau nó sẽ có hai cái cánh, và chúng ta chỉ cần bẻ một cánh thôi là cánh bên kia nó sẽ xoay lên theo. Có cơ chế bánh răng chuyên trục ở bên trong đó các bạn. Đó, nó sẽ mở lên. Nhưng mà tôi có cảm giác là nó khá là ọp ẹp đó các bạn.
Cầm trên tay nó khá là nặng do nó có chi tiết kim loại đó các bạn. Thì hãng nó giới thiệu là như thế, còn chi tiết kim loại chính xác là nằm ở chỗ nào, có một vài chỗ thì mình thấy được bằng mắt thường, như là chỗ này nè các bạn, khớp gối của nó nè, bằng kim loại nè, đây là thấy rõ ràng. Còn có những chỗ nếu mà nó sơn màu lên rồi thì chúng ta sẽ không nhận ra được, khó nhận ra. Nhưng mà tôi sờ tôi thấy nó lạnh lạnh ở cái cục này, thì tôi nghĩ rằng chi tiết kim loại là nằm ở đây nè các bạn. Cái khối này nè, chỉ là cái khối thôi nha, còn cái đầu của sư tử thì nó chỉ là bằng nhựa thường thôi. Hiện tại thì tôi chỉ phát hiện được chi tiết kim loại phân bố phần lớn chủ yếu là ở cái cặp chân của nó, còn ở người của nó hoặc là tay của nó thì tôi không có cảm nhận được các bạn. Chi tiết nó sơn, cái màu sơn thì khá là đẹp, nhưng mà các bạn thấy nó có bị kỳ không các bạn? Đó là cái phần tay trái là màu xanh lá metallic, tay phải thì là màu đỏ thường, trong khi đó chân phải lại là màu xanh, màu blue metallic, còn chân trái lại là màu vàng thường. Một là nó sơn màu metallic hết cho chúng ta, hai là nó sơn màu thường hết cho chúng ta, chứ cái kiểu mà bên metallic bên thường bên metallic thì nó hơi bị kỳ cục các bạn ha, nó không có sự đồng nhất đó các bạn. Và bây giờ tôi sẽ thể hiện cái tính năng là đèn led của nó cho các bạn xem. Ở một sản phẩm này chúng ta sẽ có đèn led ở ngay cái gương mặt của Voltron, ở ngay đầu sư tử đỏ, sư tử xanh lá, sư tử xanh dương và sư tử vàng. Ok, đối với đầu của đại mãnh sư sẽ có một cái nút bấm ở ngay đây nè các bạn. Chúng ta nhấn vào thì đèn nó sẽ sáng lên, đèn mắt nè các bạn, đó thấy không, nó sáng lên nè. Và tiếp tục là đèn ở cái đầu sư tử đỏ nhé, chúng ta sẽ mở ra và cái hàm trên của nó phía bên trong nè, nó sẽ có một cái nút và ta nhấn vào thì đèn mắt sẽ sáng lên, đèn màu vàng. Ok, và tiếp đến là cái phần tay trái xanh lá, đầu sư tử xanh lá cũng như thế thôi. Chúng ta sẽ mở ra và sẽ có một cái nút nè, nhấn vào, đó cũng là con mắt màu vàng. Tiếp đến là cái đầu sư tử xanh dương, chúng ta sẽ mở ra và các bạn nhìn nè, có cái nút nè ha, nhấn vào. Đầu của con sư tử xanh dương thì nó lại có cái con mắt là màu xanh dương luôn, thì cái phần đèn led màu xanh dương này nó sẽ không có nổi bật ở trên cái màu xanh này các bạn ạ, nó bị chìm vào luôn, giống như là mở như không mở vậy đó các bạn. Và tiếp tục là đầu của sư tử màu vàng nhé, cũng có một cái nút nè, chúng ta sẽ bấm vào đây, nó sẽ xanh lên. Thì mắt của sư tử màu vàng cũng là màu xanh, nhưng màu xanh này nó sẽ nổi bật trên cái nền vàng, các bạn thấy không? Còn bên đây thì nó bị chìm nghiễm mà, đáng lý ra phải là mắt màu đỏ hay là màu xanh lá để nó nổi bật hơn. Thì đó là tính năng mở đèn led cho một sản phẩm này. Có nó thì cái mẫu sản phẩm của chúng ta ngầu hơn. Tuy nhiên cái thao tác mở đèn led đó thì các bạn thấy là nó rất là mệt mỏi. Mỗi một lần mở là chúng ta phải đồng loạt nhấn 5 cái nút ở 5 nơi khác nhau. Nếu như nó thiết kế có đường dây liên kết với nhau và chúng ta chỉ cần nhấn một nút là nó sáng lên hết thì nó sẽ thuận lợi hơn rất là nhiều các bạn. Còn đằng này chúng ta phải tự mở 5 cái. Và đó là tính năng đèn led tôi đã thể hiện cho các bạn xem. Bây giờ tôi sẽ cho nó cầm vũ khí trên tay các bạn nhé. Trước tiên hết là cho nó cầm cái lưỡi kiếm này. Các bạn có thể cho nó cầm hai tay, hai lưỡi nhỏ cũng được, hoặc là chập lại làm một như thế này và cho nó cầm trên tay cũng được. Riêng cái phần lưỡi kiếm này, lưỡi kiếm nhỏ thì nó sẽ không có cái chốt ở trên cái cán như các mẫu sản phẩm mà chúng ta hay thấy nhé. Chúng ta chỉ việc kẹp nó lại như thế này thôi và nó đã cầm trên tay. Và việc cầm vững hay không là phụ thuộc vào cái cơ hàm của hai cái đầu sư tử xanh lá và đỏ. Hiện tại thì nó còn cứng cho nên nó kẹp khá là chặt các bạn. Còn một thời gian sau thì sẽ không biết như thế nào. Và tiếp đến là gươm ánh sáng. Gươm ánh sáng nó khá là to, khá là nặng đó các bạn, nhưng nó cũng không có cái chốt. Phải chi có cái chốt để gài vào bên trong cái miệng của con sư tử thì nó sẽ ok hơn rất là nhiều. Hiện tại thì vẫn cầm ổn các bạn nhé. Và tiếp đến là cái khiên. Riêng cái khiên thì nó có cái chốt nè các bạn. Cái chốt nhô ra như thế này nè. Và trên cái miệng, cái hàm bên trong của con sư tử xanh lá nó sẽ có một cái khe và chúng ta để vào.
và chúng ta để cho nó khít vào. Tuy là nó có nhưng mà cái chốt của nó khá là ngắn, cho nên nó rất dễ bị bung rớt ra ngoài các bạn à. Nó là cái chốt dài ra một tí nữa thì nó sẽ ổn hơn rất là nhiều. Kẹp vào. Đây là phần cầm vũ khí của chúng ta. Còn nếu như các bạn không muốn cho nó cầm vũ khí thì chúng ta sẽ cho nó máng ở đằng sau lưng. Bây giờ tôi sẽ thể hiện cho các bạn xem nhé. Và để máng đằng sau lưng thì chúng ta phải tháo cái này ra. Và rồi, cái chi tiết này nè các bạn, chúng ta sẽ gập vào bên đây như thế này. Và các bạn gắn hờ thôi nhé, đừng có gắn chặt quá, vì chặt quá là sẽ khó tháo ra đó các bạn. Rồi ok nhé. Đằng sau lưng nè, nó sẽ có một cái lỗ, chúng ta sẽ gắn vào đây. Đó, gắn vào. Và cái khiên này nè, nó sẽ có một cái lỗ ở ngay đây, chúng ta sẽ gắn vào. Đấy, như thế là gọn gàng. Nếu như không sử dụng thì cho nó đeo sau lưng. Thì đây là một tính năng mà hãng Titan Power đã bịa ra, chế ra cho Voltron. Và thực sự rằng cái phiên bản Voltron gốc không bao giờ đeo kiếm khiên ở đằng sau lưng cả. Các bạn biết vì sao không? Vì ở trong phim đó là cây kiếm nè và cái khiên đỡ nè là nó tạo ra từ ánh sáng, nó chập tay lại, nó kéo ra thành một cái luồng sáng, và luồng sáng đó nó tụ thành cây gươm. Thì khi không sử dụng thì nó sẽ thu cái nguồn năng lượng đó lại, là cây kiếm nó sẽ biến mất. Kiếm đó là kiếm ánh sáng, khiên ánh sáng, chứ không phải là kiếm vật lý để có thể đeo sau lưng như thế này. Nó bịa ra như thế này nhìn cũng hay nhưng mà không có đúng với lại ở trong phim. Cái con gốc của cái ông Hàn Quốc ổng tạo ra đó các bạn, đó là Resin Kit, đó là một cái con kit đứng cứng đơ một cục thôi. Còn cái hãng Titan Power này, nó đã mua cái mẫu sản phẩm mẫu của ông về và nó đã hắt ra hàng loạt như thế này. Và bên cạnh là nó hắt ra, nó nháy theo cái ngoại hình y chang, thì nó còn tích hợp thêm khớp cử động cho mẫu sản phẩm nữa. Và bây giờ tôi sẽ thể hiện cái biên độ cử động của nó, các bạn hãy xem cùng tôi. Trước tiên hết là về cái khớp đầu của nó nhé. Xoay trái, phải, nhưng mà nó cứ kiểu cứng cà khực đó các bạn. Có vẻ như là nó sẽ rất dễ bị lỏng lờn nếu như chúng ta bẻ nhiều. Và ngước lên, cúi xuống như thế này. Tiếp đến là cái phần khớp tay của nó. Xoay, chà. Cái khớp tay của nó thì xoay 360 độ luôn, rất là thoải mái. Nhưng cái phần xoay của nó đó các bạn, nó rất là cứng. Nó cứng ở đây là cứng theo cái kiểu là nhựa giòn nó va chạm với nhau và lò xo nó cứng. Mà nó cứng theo cái kiểu này thì tôi nghĩ rằng chúng ta bẻ nhiều thì cái phần bánh răng nó xoay tạch là nhờ bánh răng. Thì nếu nó cứng theo cái kiểu này thì tôi nghĩ rằng chỉ một thời gian ngắn thôi là nó sẽ giống như là nó sẽ bị mòn bánh răng, thì khi đó là nó sẽ bị rơ cái khớp đi, nó sẽ không còn nhạy nữa. Nó không phải là cái kiểu nhạy của khớp của Bandai các bạn. Bandai khi mà chúng ta bẻ thì nó xoay đi rất là nhẹ, nhưng mà nó nhạy là kiểu là lò xo nó nhạy, chứ không phải là cái kiểu mà nó cứng ngắc như thế này. Cho nên chúng ta bẻ nhiều thì tôi nghĩ rằng nó sẽ dễ bị mòn đó các bạn, cái loại khớp như thế này. Và tiếp đến là đưa lên được như đây. Rồi thì có cái khớp ở ngay cái phần cẳng tay này các bạn, chúng ta sẽ xoay thoải mái. Khớp khuỷu tay của nó, khớp khuỷu tay thì nó chỉ đưa lên được như đây thôi các bạn, không có hơn được nữa. Còn cái đầu sư tử là cái bàn tay của Voltron thì xoay như thế này và có thể bẻ vào được một chút. Bên cạnh đó thì cái phần miệng của con sư tử đỏ và sư tử xanh lá là y chang nhau. Nó sẽ có một cái nòng súng ở bên trong nè các bạn, chi tiết này nè. Ta sẽ mở nó ra. Đấy, và không cần thì chúng ta xếp lại. Tiếp đến là cái phần khớp nối cánh tay với lại thân. Nó sẽ có một cái khớp để giúp tăng cường cái sự linh hoạt của cái cánh tay lên một chút. Nó mở ra như thế này. Và khớp người của nó nhé. Khớp người của nó thì nó sẽ có một cái khớp ở ngay đây. Làm sao để cho các bạn dễ thấy ta? Đây các bạn, chúng ta có thể cho nó co người một chút ở ngay chỗ này. Và ở ngay bụng của nó, chỗ này các bạn, nó cũng sẽ có một khớp nữa. Tức là nó sẽ có hai cái khớp để giúp cho cái mẫu Voltron của chúng ta cúi gập người được nhiều hơn. Đó.
Và nó sẽ có một cái phần khớp xoay ở ngay hông của nó, chỗ này nè các bạn. Nhưng cũng như biết bao mẫu Voltron khác là nó bị giới hạn, nó chỉ xoay được trong một cái tầm nhất định mà thôi. Và tiếp đến là khớp háng của nó nhé. Trước tiên hết thì ta sẽ mở cái phần giáp hông lên. Đây, mở nó lên như thế này và mở cái phần giáp hông này lên. Chúng ta sẽ cho nó tẹt chân ra. Bẻ thì nó rất là cứng đó các bạn, nhưng mà tôi bảo đảm luôn là các bạn bẻ nhiều là nó sẽ bị lờn. Đấy, đưa ra được như vậy. Và hiện tại lúc mới khui thì nó cứng cáp như vậy đó các bạn. Và tiếp đến là đưa lên. Đưa lên được như đây. Và chúng ta sẽ cho nó co xuống, co gặp cái khớp gối nè. Và khi chúng ta co, các bạn thấy không, cái phần giáp đùi này nó sẽ trượt ra. Và nó có thêm một cái phần khớp ở dưới nữa, giúp cho cái phần chân của nó co hơn được. Thì đối với một sản phẩm như thế này thì nó co được như vậy rất là tốt rồi. Nhưng mà nó thiết kế cái phần giáp đùi ở đây, tôi thấy nó cũng hơi bị thừa đó các bạn. Các bạn biết sao không? Vì khi chúng ta trượt ra nè, nó không có cái gì bên trong cả, nó cũng không có thẩm mỹ đâu. Nếu như mà nó trượt ra mà nó có chi tiết cơ khí, dây điện hay là piston ở bên trong thì nó sẽ là đẹp hơn. Còn ở đây nó thiết kế cơ chế trượt nhưng mà không có gì bên trong cả thì hơi bị thừa. Đó các bạn thấy không? Bẻ mà thấy ghê quá các bạn. Và cái phần khớp cổ chân của nó đó các bạn thấy nè, nó là một cái khớp bằng nhựa. Và tôi nghĩ rằng tại sao nó không làm cho chúng ta cái phần khớp bằng kim loại các bạn nhỉ? Bằng nhựa mà nó còn bị rỗng nữa các bạn. Cho nên chúng ta khi bẻ thì sẽ có một cái cảm giác là rất là sợ đó các bạn. Đó, nó co trên đây và co dưới đây. Nhưng cái biên độ co của nó cũng không có nhiều đâu các bạn. Nó chỉ trong một cái giới hạn nhất định mà thôi. Và cái khớp bàn chân nó chỉ có thể bẻ vào bên trong thôi, chứ không có bẻ ngược ra ngoài được. Và nó khá là cứng. Bên đây cũng vậy. Là các bạn thấy không? Nó chỉ bẻ như thế thôi, chứ không có bẻ ngược ra được. Và đó là tất cả những khớp có trên mẫu sản phẩm này. Bây giờ tôi sẽ tạo một vài tư thế action của nó. Các bạn hãy xem cùng tôi nhé. Và bây giờ là nhận xét cá nhân của tôi về mẫu sản phẩm này. Trước tiên hết là về màu sắc của nó. Màu sắc của nó tổng quan nhìn là ok rồi các bạn. Nhưng như tôi đã nói đó, nếu là metallic thì là metallic hết, còn nếu là màu nhựa thường thì là màu nhựa thường hết. Ở đây thì một tay một chân metallic, một tay một chân là nhựa thường thì nhìn nó bị kỳ, nó không có nhất quán trong tổng thể. Nếu là tôi, mẫu sản phẩm của tôi thì tôi sẽ có chỉnh sửa ở một vài nơi về cái phần màu sắc. Theo tôi thấy nó phối màu không được hợp lý cho lắm. Đó chính là cái chi tiết này nè các bạn. Cái khuôn ngực này của nó nè. Ở cái bản gốc thì nó là màu xám, màu bạc, nhưng ở đây nó sơn đỏ luôn. Thì chúng ta nhìn vào nó sẽ bị chìm. Các bạn thấy không? Nó không có tách bật ra được giữa cái logo của Voltron và cái ngực. Một khối màu đỏ như thế này. Đó, nếu là tôi sẽ sơn bạc lại. Và một vài chỗ nữa màu sắc cũng không được hợp lý, nhưng chấp nhận được. Còn riêng cái phần khuôn ngực là không thể nào chấp nhận được. Đó là về màu sắc. Còn về form dáng của nó có nhiều bạn chê là cái phần vai của nó nhỏ, cái đầu của nó cũng hơi bị nhỏ, cái cánh của nó cũng nhỏ. Nhưng theo tôi thấy thì cái tổng thể của nó thì cũng rất là ok rồi. Form dáng thì rất là ok. Nhưng có nhiều chỗ tôi không hài lòng. Đó chính là những chỗ gì thì bây giờ tôi sẽ chỉ ra nhé. Trước tiên hết là về cái tay của Voltron. Các bạn biết đến Voltron hay Dũng sĩ Hetman nổi tiếng là ở một bên tay vuông và một bên tay tròn. Nhưng ở đây cái ông thiết kế gốc là cái ông Hàn Quốc,
ổng đã giống như là dạng ẩu lười đó các bạn, không để ý tới cái tiểu tiết này. Ổng đã làm ra một cái tay và ổng copy paste qua đây, cho nên hai tay ở đây là y chang nhau các bạn. Hãng Power Titan nó hack lại thì nó cũng hack lại y chang từ cái con của ông Hàn Quốc, cho nên hai tay nó y chang nhau, nó không có điểm gì khác biệt cả. Do đó nếu là tôi mua một sản phẩm này về thì tôi sẽ vuốt cho cái phần tay này nó tròn hơn. Và một điểm nữa đó chính là hai cái đầu sư tử. Các bạn biết được rằng hai cái đầu sư tử đỏ và xanh lá là khác nhau, mặc dù rằng nó na ná nhau, nó khác nhau một chút thôi nhưng có khác. Còn ở đây thì bê nguyên si qua luôn các bạn, copy paste qua luôn. Cái con sư tử đỏ thì cái phần đầu của nó, cái vòm họng của nó nè là hình lục giác, nhưng cái đầu của sư tử xanh lá, cái vòm họng của nó là tròn. Ở đây y chang nhau. Và một điểm nữa đó chính là cái đầu của sư tử xanh dương và vàng, nó y chang nhau các bạn. Sư tử vàng và xanh dương bản gốc vẫn khác nhau nhé, nhưng ở đây là y chang, nó chỉ sơn khác màu thôi. Đây là những điểm nếu như mẫu sản phẩm của tôi về thì tôi sẽ phải chỉnh sửa lại cho nó hợp ý tôi hơn. Thì đó là do tôi khó khăn, tôi thấy như vậy thôi. Còn nhiều bạn thì chắc nghĩ rằng như vậy là cũng đẹp rồi, và tôi thấy thực sự là như vậy đó các bạn. Để như thế thôi cũng đẹp rồi, nhưng tôi muốn nó chuẩn hơn nữa thì tôi sẽ phải thay đổi. Và cuối cùng đó chính là khớp khiết của nó. Khớp khiết mới mua về nó có vẻ cứng như vậy đó, nhưng mà cái độ cứng như thế này là do nhựa cứng nó va chạm với nhau. Nó cứng lúc đầu thôi, chứ một thời gian sau chúng ta bẻ thì nó sẽ bị mòn cái bánh răng đi, thì khi đó là nhựa của nó, khớp của nó sẽ bị rơ. Và các bạn thấy nè, cái phần khớp háng nè, hiện tại mới khui ra thôi mà nó đã o bẹt như thế này rồi. Mặc dù rằng chúng ta bẻ nó rất là cứng, nó giữ được vị trí của cái chân khá nặng luôn, nhưng mà trong tương lai gần nếu các bạn bẻ nhiều thì chắc chắn rằng nó sẽ bị rơ. Thì đó là những điểm tôi nhận xét về mẫu sản phẩm này. Và chúng ta cũng không nên đòi hỏi nhiều, vì mẫu sản phẩm này chỉ có 3 triệu thôi các bạn, tầm 2,9 triệu đến 3 triệu thôi. Cho nên nó đã làm được như vậy thì cũng rất là tuyệt vời rồi. Trong cái tầm tiền đó là như thế. Bên cạnh đó nó còn tích hợp thêm đèn LED nữa, mặc dù rằng cái cơ chế nhấn đèn nó hơi bị mệt, vì chúng ta cần phải nhấn cả 5 nút đèn thì nó mới lên được ở 5 nơi, chứ không phải là nhấn một nút cái kích là nó sẽ sáng lên hết cả. Nó còn có tích hợp thêm die-cast nữa. Die-cast phần nhiều tập trung ở hai chân của nó, còn phần người của nó thì tôi cảm nhận là không có các bạn. Người và tay là không có die-cast, cầm trên tay khá nặng. Đó là tất cả những gì mà tôi cảm nhận được về mẫu sản phẩm này. Còn các bạn thấy mẫu sản phẩm này như thế nào thì hãy comment chia sẻ ở bên dưới nhé. Clip đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các clip sau.